Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, tòa Quỷ Trạch nằm trong núi sâu đã bị 5 vị khách lạ mặt ghé thăm trong một đêm mưa to gió lớn. Nhóm người này bao gồm Trần Bình An, Trương Xuân Phong, đao khách giang hồ Từ Viễn Hà cùng 2 gã thư sinh, một tên là Lưu Cao Hoa, tên còn lại chỉ biết mang họ Sở. Thế nhưng đó chưa phải là tất cả, bởi vì bên ngoài Quỷ Trạch vẫn còn 2 kẻ nữa đang nhăm nhe tiến đến. Một người trong số đó được gọi là Bạch Lộc đạo nhân, một tên còn lại là Sơn Thần họ Tần. Rốt cuộc là có sự kiện động trời gì mà khiến một nơi quỷ tha ma bắt thoáng chốc đã kín phòng hết chỗ như vậy? Chuyện là hơn 60 năm về trước, quận thành gần nhất nơi đây là Yên Trì quận. Tại đó đã xảy ra một dịch bệnh khủng khiếp khiến cho hơn 10 vạn người trong thành bỏ mạng. Số nhân mạng đó sau khi chôn lấp bên ngoài thành đã trở thành một bãi tha ma cực lớn. Âm khí và uế khí tích tụ dày đặc đến mức nó đã trở thành một sinh mệnh cấm khu. Mà kẻ đứng sau nghiệt chướng năm đó chính là Bạch Lộc đạo nhân, còn tên Sơn Thần họ Tần kia chính là một tôn dã thần, gã ta sống nhờ cúng bái của người dân dành cho thảm họa năm xưa. Câu hỏi đặt ra ở đây là tại sao sau 60 năm những kẻ này lại đồng thời tìm đến Quỷ Trạch vào một đêm mưa gió như thế này? Nguyên nhân là bởi vì chủ nhân của tòa Quỷ Trạch này tên là Dương Hoảng. Trước kia hắn là một đệ tử nội môn xuất sắc của Thần Cáo Tông, mà Thần Cáo Tông lại là đạo gia tông môn lớn nhất tại Đông Bảo Bình Châu. Toàn bộ sự việc xảy ra tại nơi đây đã được hắn gửi thư về cho tông môn để yêu cầu trợ giúp. Những kẻ tiến về đây đêm nay là vì đã nghe ngóng được tin tức các đạo sĩ của Thần Cáo Tông đã hạ sơn, nên chúng phải ra tay để tranh đoạt cơ duyên ở nơi này, càng sớm càng tốt. Mà cơ duyên là gì thì mình đã giải thích ở tập trước rồi, các bạn có thể xem lại nhé. Bây giờ hãy đến với những diễn biến chính trong tập này nào. Trương Xuân Phong sau khi được Trần Bình An đưa đến nơi tránh mưa tránh bão không lâu thì đã có thể mở mắt nói chuyện. Vị đạo sĩ trẻ này cảm thấy âm khí nơi đây tương đối trầm trọng, cho nên đã đưa ra một quyết định khiến hắn cực kỳ đau lòng, đó là nuốt xuống một viên hồi dương đan mà hắn coi như thủ đoạn bảo mệnh. Sau đó thì hắn lại tiếp tục đả tọa để có thể hấp thu dược lực được nhanh hơn. Còn về phía Trần Bình An thì hắn chưa bao giờ lơ là cảnh giác cả. Bây giờ trong tay áo của thanh niên này đang giấu sẵn 3 tấm phù lục mà hắn tự tay dùng chân khí vẽ ra rồi. 3 tấm phù lục đó lần lượt là Dương khí thiêu đăng phù, Bảo tháp trấn yêu phù và Phương thốn phù. Đây là 3 loại phù lục cơ bản được ghi chép trong cuốn Đan thư chân tích mà Lý Hy Thành đã tặng cho Trần Bình An. Với cảnh giới chớp mắt, Dương khí thiêu đăng phù do Trần Bình An vẽ ra có tác dụng chủ yếu là trục xuất âm khí, tăng cường dương khí. Về phần Bảo tháp trấn yêu phù lại có tác dụng chủ yếu là giam giữ, tính công kích chỉ là một phần nhỏ mà thôi. Và cuối cùng là loại phù lục mà Trần Bình An coi là tuyệt kỹ công kích, đó là Phương thốn phù. Tấm phù lục này cũng chỉ có một tác dụng duy nhất, khiến người sử dụng thuấn di một khoảng cách rất ngắn, có lẽ khoảng cách chỉ đến 1 trượng mà thôi. Trần Bình An sẽ kết hợp dùng Phương thốn phù khi hắn muốn quyền đầu tiên của thần nhân lôi cổ thức chắc chắn đánh trúng mục tiêu. Thế là các bên đều đã chuẩn bị xong, Sở thư sinh sẽ là người chủ động ra tay. Hắn vừa chủ động lôi kéo Từ Viễn Hà đến công kích Dương Hoảng, lại phái ra thủ hạ đến quấy rối Trần Bình An. Các bạn có biết tại sao hắn lại tự tin xuất thủ như vậy không? Tại vì hắn đường đường là một ngũ cảnh đại yêu cơ mà. Các bạn nhìn quay 13-14 cảnh ở Ly Châu Động Thiên rồi, nên coi ngũ cảnh là run rế, chứ ở bên ngoài thế giới, ngũ cảnh đã được gọi là thần tiên rồi đấy. Và cuối cùng, vị ngũ cảnh đại yêu của chúng ta ăn 22 quyền thần nhân lôi cổ thức của Trần Bình An, sau đó được tráng miệng bằng phi kiếm sơ nhất thì đã tắt điện và xuất hiện ra bản thể là một gốc cây hòe cùng với một miếng binh gia sắc hoàn có giá trị tương đương với một nửa quốc khố của một tiểu quốc. Vào trong thời khắc cảm thấy không ổn, họ Sở thư sinh đã kêu gọi 2 tên đồng bọn với mình đang chờ ở phía bên ngoài là Bạch Lộc đạo nhân và Tần Xương Quân. Nhưng mà ngay khi Bạch Lộc đạo nhân chạy đến, cũng là lúc hắn nhìn thấy phi kiếm sơ nhất vừa mới đục lỗ trên đầu thư sinh họ Sở xong. Thế là lão ta chỉ kịp thốt lên 2 từ kiếm tu rồi bốc hơi luôn. Còn về phía tên dã sơn thần kia thì đã sớm trốn vào góc niệm Phật rồi. Tưởng chừng như chuyện này sẽ dừng lại tại đây, nhưng mà không, biến cố lại phát sinh đó là một đám đạo sĩ từ trên trời giáng xuống. Ở đây có một tin tốt và một tin xấu. Tin tốt là Thần Cáo Tông đã phái người đến. Tin xấu là kẻ dẫn các đệ tử của Thần Cáo Tông xuống núi lần này lại là người có mâu thuẫn lớn với Dương Hoảng khi vẫn còn ở trong tông môn. Lão già đó tên là Triệu Lưu, nhiệm vụ lần này là do lão ta cố ý tiếp nhận. Đến nhìn lại đối thủ năm xưa đã áp chế khiến lão vô cùng nhục nhã mỗi khi bị đem ra so sánh. Bây giờ kẻ đó là hóa thành một con chàng quỷ thấp kém và ti tiện. Lão ta hoàn toàn có thể dùng lý do thanh lý môn hộ để hành hạ Dương Hoảng đến cực điểm. Lúc này thì chỉ còn 3 người Trần Bình An, Trương Xuân Phong và Từ Viễn Hà là những người quan sát khách quan mà thôi. Trương Xuân Phong đã dùng danh nghĩa đạo gia Long Hổ Sơn của Bắc Câu Lô Châu, Từ Viễn Hà thì lấy danh nghĩa giang hồ của chính nước Trung Bộ Bảo Bình Châu ra để mong đám người này có thể làm việc theo công đạo. Nhưng mà thái độ của Triệu Lưu vô cùng cường ngạnh, lão nói rằng đây là việc của nội môn Thần Cáo Tông, cho nên bất kể là thế lực hoặc môn phái nào cũng không thể xen vào. Trước tình cảnh đó, Trần Bình An quyết định ra tay để bảo vệ vợ chồng Dương Hoảng, nhưng cuối cùng lại bị Dương Hoảng ngăn lại. Hắn đã quyết định tối nay vợ chồng hắn sẽ đồng sinh cộng tử, nếu có kiếp sau, chỉ nguyện đời đời kiếp kiếp kết thành uyên ương. Chuyện đêm nay tưởng chừng như không thể hòa giải thì bất ngờ xuất hiện, đó là đội ngũ hạ sơn lịch luyện của Thần Cáo Tông lần này. Công khai thì do lão già Triệu Lưu quản lý, nhưng thực chất lại do một người khác ở trong bóng tối âm thầm đánh giá. Bây giờ người đó xuất hiện và đưa ra 2 quyết định.
Một là Xưng Hoàng bị trục xuất khỏi Thần Cao Tông, từ đây trở đi không được sử dụng danh nghĩa của Thần Cao Tông để làm bất cứ chuyện gì, và tiếp theo là đám người của Triệu Lưu sẽ lên đường trở về tông môn phục mệnh. Nhưng mà lão già Triệu Lưu làm sao có thể bỏ qua cơ hội trả thù mối nhục năm xưa, cho nên lão ta đã có một ý định, đó là bề ngoài thì tuân theo mệnh lệnh của sư môn, nhưng mà lão ta sẽ đi đến Yên Chi quận, dùng danh nghĩa của Thần Cáo Tông để nói cho quan phủ nơi đây rằng họ Tần Sơn Thần là nhân vật đã duy trì sự ổn định của bãi Tha Ma, từ đó tạo phúc cho bách tính, xứng đáng được sắc phong chính thần, còn đôi vợ chồng ở tại Quỷ Trạch trên núi mới là những kẻ nghiệt chướng đầy mình, cần phải loại bỏ. Đúng là một mưu hành kế bẩn, đổi trắng thay đen. Cũng may là trong nhóm 3 người Trần Bình An thì có Đao Khách từ Viễn Hà là nhân vật có kinh nghiệm giang hồ phong phú, cho nên mới đoán được phương thức ra tay của lão già Triệu Lưu. Thế là ngay trong đêm, 3 người hộ tống con trai thứ hai của quận trưởng quận Yên Chi về nhà. Không biết họ sẽ dùng cách nào để hóa giải hành động của lão già Triệu Lưu, và còn những bất ngờ nào đến từ những kẻ chưa phải trả giá cho thảm họa năm xưa như Bạch Lộc Đạo Nhân và Tần Sơn Thần hay không? Tất cả sẽ có trong tập sau các bạn nhé. Nhớ ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để khỏi bỏ lỡ nha.